tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh của Cá Coi. Tuần vừa rồi thì liên tiếp có quá là nhiều sự kiện xảy ra trong dự án Lightning Incubator, nên giờ mình mới có thời gian để update về dự án cho mọi người. Điểm qua là có 3 sự kiện nổi bật trong dự án này. Thứ nhất đấy là Lightning đã qua chu kỳ burn thứ 44 và nhảy sang chu kỳ burn thứ 45. Thứ hai đó là Lightning Protocol mới ra white paper đầu tiên. Và cuối cùng là sự kiện AMA của Lightning Protocol. Theo như những gì mình dự đoán và đã nói trước ở cái clip trước ấy, thì sau hết một chu kỳ và rebase thì có thể đồng lai sẽ bị giảm xuống. Khi bước sang chu kỳ thứ 45 thì đồng lai đã giảm xuống. Điều này cũng dễ hiểu, mình chuẩn bị tâm lý trước rồi. Ở cuối chu kỳ thứ 44 đã ra cái white paper đầu tiên, nên việc này cũng đẩy giá của Lai lên 0,75. Và sau đó thì thực hiện rebase cho các Lai holders. Theo mình nghĩ lý do của việc giảm xuống này là một số cá voi sở hữu số lượng Lai lớn từ pre-sale, thì mỗi lần rebase họ được chia phần trăm tỷ lệ thuận với lại số Lai mà họ hold cũng tương đối là nhiều, nên họ sẽ xả một số Lai của họ đi bán ngay lập tức. Vậy nên là bạn thường thấy giá Lai được đẩy lên cuối chu kỳ và giảm sau khi sang chu kỳ mới. Mình cũng đã bán một lượng Lai nhỏ của mình ở mức giá 0,65. Và không ngoài sự mong đợi của mình thì sau chu kỳ mới bắt đầu thì đồng Lai đã giảm xuống còn 0,35. Và mình đã mua lại số Lai với số tiền mà mình đã bán Lai trước đấy. Và giờ mình đã gom được thêm một ít Lai nhờ việc này. Mình sẽ tiếp tục áp dụng chiến thuật này để tăng số Lai của mình trong ví. Và mình cảm thấy khá là tự tin và không bị stress vì việc giá cả lên xuống. Vì theo như mình theo dõi thì việc lên xuống của Lai theo chu kỳ diễn ra khá là thường xuyên, nên mình không có gì là lo lắng hay bất ngờ nữa. Mục đích về lâu về dài của mình đấy là gia tăng số Lai của mình càng nhiều càng tốt. Hiện tại thì đã sắp hết chu kỳ tiếp theo là chu kỳ thứ 45. Thế nên mình nghĩ là khoảng trong tuần này giá Lai có thể sẽ tăng lên một chút. Điều đó là bình thường đối với một dự án mới và chưa nhiều người biết đến, thì cái giá cả của cái token nó sẽ dao động. Sự kiện thứ hai mà mình muốn nhắc đến đấy là white paper của Lightning Protocol. Cái phiên bản white paper thứ nhất này sẽ giải thích cụ thể cho mọi người về roadmap của Lightning Incubator và cái tier để có thể nhận airdrop của các dự án sẽ được khởi xướng bởi Lightning Incubator. Như mình đã nói ở video trước thì chúng ta chưa biết là phải nắm giữ minimum bao nhiêu Lai để được có thể tham gia vào các IDO của các dự án ươm mầm bởi Lightning Incubator trên blockchain của Binance Smart Chain. Mình sẽ để link Medium của white paper phía dưới để các bạn có thể tìm hiểu thêm nhé. Nhưng mà tuy nhiên cái link này nó bằng tiếng Anh nhé. Có tổng cộng là 4 tiers, là 4 tầng level khác nhau. Tuy nhiên tier có thể sẽ có thay đổi, điều chỉnh, nhưng theo mình được biết thì sẽ chưa thay đổi gì cho đến khi Lai đạt được $1. Như mình đã nói thì tổng cộng có 4 tầng này, có đồng, có bạc, có vàng và có kim cương. Thì nếu như ở tầng đồng thì nếu như bạn sở hữu từ 5.000 đến 10.000 Lai thì bạn có quyền tham gia IDO với mức mua 2,5 BNB. Còn nếu bạn ở tầng bạc thì bạn phải sở hữu từ 10 đến 35.000 Lai. Bạn có quyền tham gia đầu tư 5 BNB. Ở tầng vàng thì bạn phải có từ 35.000 đến 100.000 Lai. Bạn sẽ được. Còn tầng cuối cùng đấy là tầng kim cương, là trên 100.000 Lai thì bạn có quyền đầu tư 20 BNB. Tuy nhiên lúc đầu thì ở trong clip trước mình đã nghĩ là chỉ cần vào tier là có thể sẽ được airdrop 1% giá trị token, 1% token của các dự án ươm mầm. Tuy nhiên ở trong white paper lần này có nói rõ là chỉ có tầng vàng, tầng kim cương mới được hưởng 1% tổng token supply của dự án thôi. Điều này mình cũng hơi bất ngờ, nhưng mà Lucas có giải thích là nếu như mà tất cả các tier đều được hưởng 1% ấy, thì cái số token chia ra nó sẽ không hề nhiều, nó không đáng kể. Nên đã quyết định phải từ Gold trở lên mới
được hưởng 1% airdrop. Thật ra điều này mình thấy nó cũng không phải là vô lý, bởi vì như vậy sẽ khuyến khích mọi người phấn đấu lên được goal và thúc đẩy cầu like. Như vậy thì giá trị đồng like sẽ tăng lên, và nếu như các bạn có càng nhiều like thì sẽ càng có lợi thế về sau này. Mình nghĩ đến cái chiến thuật dành cho những người chưa đủ khả năng để vào được tầng vàng hay là kim cương ý, thì có thể là các bạn hãy phấn đấu để vào được tier đồng. Thì khi đó bạn sẽ được tham dự vào IDO của các dự án. Bạn có thể đầu tư vào các dự án mới này và sinh lời từ những dự án đó, và từ đó mua lại đồng like để phấn đấu lên tầng vàng, phấn đấu dần dần lên tầng vàng. Và mỗi người có một cách đầu tư khác nhau, thì có thể người ta chỉ cần dừng ở cái tầng đồng hoặc tầng bạc thôi. Còn ví dụ như mình sẽ cố gắng phấn đấu để lên tier vàng. Và cũng có những người thì người ta cũng chẳng cần phải phấn đấu lên đồng hay lên bạc gì cả, mà người ta chỉ cần đơn giản là mua đồng like, đợi đồng like lên rồi bán. Những lúc như vậy thì sẽ phải trả phí burn và thúc đẩy cái chu kỳ burn rate của đồng like nhanh hơn. Điều này thì cũng chỉ càng có lợi cho những người hold like mà thôi. Team của Lightning Protocol đang xem xét để xem là có nên điều chỉnh mức phí burn của like xuống không, bởi vì thật ra đến cuối chu kỳ thì phải mất đến 9 đến 12% mỗi lần giao dịch like, và điều này thì cũng làm cho những người mới muốn đầu tư vào like, người ta cũng sẽ phải suy nghĩ. Và nếu giảm phí đi thì có thể cũng sẽ dễ lên những các sàn giao dịch SEC hơn. Vì khi cái phí nó dao động mạnh như vậy thì giá của đồng like nó cũng sẽ bị thay đổi. Thì tất nhiên là trên sàn thì người ta vẫn muốn cho một cái dự án mà đồng tiền nó ổn định. Tất cả những cái này thì team đều đang xem xét. Tuy nhiên thì đối với mình thì tất cả những quyết định mà team đưa ra thì đều với một mục đích là để cho dự án này phát triển một cách bền vững nhất và lâu dài nhất. Có một điều chắc chắn không thay đổi, số đồng like total supply sẽ giảm cho đến khi còn 550.000 like. Điều này sẽ giúp cho đồng like càng ngày sẽ càng có giá trị hơn. Thêm một thông tin nữa, đấy là team đã kết nạp được thêm nhiều thành viên mới. Trong đấy có 2 lập trình viên mới, là một bạn đến từ Google và một bạn thì đã có nhiều năm kinh nghiệm làm việc cho nhiều launchpad đã thành công trên thị trường crypto. Tiếp sau đó là ở team marketing manager thì có 2 bạn nữa. 2 bạn này thì các bạn có thể trực tiếp nói chuyện ở trên Telegram, vì thật ra ở trên Telegram rất là đông. Các bạn có thể DM trực tiếp cho 2 người này. Mình sẽ để link Telegram ở dưới description cho mọi người nhé. Sự kiện thứ 3 đấy là AMA. Lucas sẽ trả lời một số câu hỏi, ví dụ như về những đối tác của Lightning Protocol. Thì ở trên cái AMA này Lucas không nói rõ cái partner mới nhất cụ thể tên là gì, nhưng theo mình được biết, vì mình đã tham gia vào cái cộng đồng này cũng khá lâu rồi ý, thì có vẻ như là họ đã gần như hoàn tất việc partner với lại Certic, là đối tác về audit. Có thể nói đây là một trong những team audit số 1 ở trên thị trường này. Vậy nên nếu như mà cái việc partner với Certic thành công thì không chỉ mỗi Lightning Protocol được Certic audit code, mà các dự án Launchpad cũng sẽ được Certic audit code, và các dự án được Lightning Protocol ươm mầm cũng sẽ được Certic audit. Đây là một điểm lợi, một điểm cộng vô cùng lớn dành cho dự án Lightning Protocol. Nó sẽ tạo được một sự tin tưởng lớn cho các nhà đầu tư vào Lightning Protocol và các dự án được Lightning ươm mầm sau này. Câu hỏi khác nữa là mọi người hỏi về thông tin về những IDO mà chạy trên Lightning Protocol ý, thì sẽ có chạy song song với những cái launch khác ở trên nền tảng khác không? Thì Lucas đã trả lời là không, chỉ có chạy duy nhất ở trên nền tảng của Lightning Protocol mà thôi. Có nghĩa là chỉ những người tham gia Launchpad của Lightning Protocol mới được tham gia vào IDO của dự án đó. Và khi có người đặt câu hỏi so sánh Live với lại BSC Path, Lucas đã trả lời rất là rõ ràng, đấy là Lucas không coi BSC Path là đối thủ cạnh tranh. Đối thủ mà Lightning Protocol nhắm tới đấy là Polkastarter hoặc là PET. Lý do dựa trên việc Lightning Protocol không chỉ là một cái launchpad bình thường mà nó là một cái incubator. Còn BSC Path chỉ đơn thuần là nền tảng để giúp
cho những dự án có thể launch và giúp đỡ về mặt kỹ thuật, thủ tục mà thôi. Còn Lightning sẽ giúp đồng hành với những dự án từ còn rất sớm. Chính vì vậy nên Lightning Protocol có thể deal cái 1% airdrop của dự án đó, còn BSC Pass thì không. Vâng, đấy là để điểm qua những sự kiện của tuần vừa rồi. Thêm nữa là thứ Bảy vừa rồi trên Twitter của BNB Swap đã đăng tin là Lightning Protocol trở thành incubator đầu tiên trên BSC và với ADO Launchpad. Tuy Lightning Protocol chưa thúc đẩy về mảng marketing mà mới đang deal với những người có sự ảnh hưởng, thì đã có một vài YouTuber nổi tiếng trên cộng đồng blockchain phát hiện ra Lightning Protocol như Crypto Wendy O. Nếu các bạn có theo dõi cô ấy thì các bạn sẽ biết được là phong cách đầu tư của Wendy rất là chắc chắn và cô ấy đã quyết định đầu tư vào Hold Light. Nếu như các bạn đã tìm hiểu thông tin một cách kỹ lưỡng và có quyết định là mua Light thì ngày hôm qua mình có up một cái video chỉ cách hướng dẫn mua Light mà không bị slippage. Mình sẽ để link ở phía dưới của phần description nhé. Cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi video của mình. Ấn like nếu thấy video bổ ích. Đừng quên subscribe kênh của mình để ủng hộ. Và bật chuông để được thông báo khi có video tiếp theo của mình nhé.